Xoay quanh căng thẳng giữa Nhật Bản và Trung Quốc liên quan đến Đài Loan. Trung Quốc tức giận sau khi Phó Thủ tướng Nhật Bản nói cần hiệp lực với Mỹ bảo vệ Đài Loan. Trong khi đó, theo báo cáo của Trung Quốc, Mỹ giảm tần suất trinh sát trên Biển Đông, thay vào đó là Biển Hoa Đông. Tại Trung Quốc, sau Didi, Bắc Kinh tiếp tục điều tra an ninh mạng nhiều công ty niêm yết ở Mỹ. Trung Quốc sắp mở cửa bảo tàng về thiên văn lớn nhất thế giới. Bí mật đằng sau nơi sản sinh nhân tài ở Trung Quốc. Tại Hồng Kông, sau khi Google, Facebook, Twitter cân nhắc rời khỏi đặc khu vì dự luật bảo mật mới, đặc khu trưởng Hồng Kông cho biết đề xuất này chỉ nhắm vào hành vi bất hợp pháp. Tại Đông Nam Á, Nga ủng hộ quan điểm của ASEAN về khủng hoảng chính trị ở Myanmar. Liên quan đến UFO, một người đàn ông Anh nhìn thấy vật thể bay không xác định này phát sáng lơ lửng trên bờ biển. Các thông tin đáng chú ý khác, Ai Cập chỉ trích việc tích nước cho đập thủy điện Đài Phục Hưng của Ethiopia. Cơ quan phát triển của Liên Hiệp Quốc UNDP đánh giá cao chính sách bình đẳng với người khuyết tật ở Campuchia. Quý vị đang theo dõi FPNC Thế giới hôm nay. Xin kính chào quý vị khán giả, tôi là Ngọc Mai và quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vào hôm thứ Ba 6 tháng 7, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết Phó Thủ tướng Nhật Bản Taro Aso đã làm tổn hại đến nền tảng chính trị của quan hệ Trung Quốc-Nhật Bản sau khi ông Aso bình luận rằng Tokyo cần hợp sức với Mỹ trong việc bảo vệ Đài Loan nếu hòn đảo này bị xâm lược. Vào ngày 5 tháng 7 vừa qua, Phó Thủ tướng Nhật Bản Taro Aso gây tranh cãi khi phát biểu rằng nước này cần hợp sức với Mỹ trong việc bảo vệ Đài Loan nếu hòn đảo này bị xâm lược. Bình luận của ông Aso đã khiến Bắc Kinh tức giận vì chính quyền ông Tập Cận Bình luôn coi Đài Loan là lãnh thổ của mình. Những bình luận kiểu này là cực kỳ sai lầm và làm tổn hại đến nền tảng chính trị của quan hệ Trung Quốc-Nhật Bản. Trung Quốc rất không hài lòng và kiên quyết phản đối điều này. Trung Quốc chưa bao giờ loại trừ việc sử dụng vũ lực để thống nhất Đài Loan. Minh chứng là Bắc Kinh đã liên tục tổ chức các cuộc tập trận quân sự gần đây xung quanh eo biển Đài Loan, gây leo thang căng thẳng giữa hai bờ eo biển. Mới đây, theo sáng kiến theo dõi tình hình chiến lược Biển Đông, SCSPI có trụ sở tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc. Trong báo cáo gần đây cho biết Không quân Mỹ thực hiện 36 chuyến bay do thám trên Biển Đông trong tháng 6, giảm một nửa so với 72 chuyến trong tháng 5. Trong khi đó, tần suất các chuyến bay trinh sát trên Biển Hoa Đông của Mỹ gia tăng đáng kể trong tháng 6 so với các đợt xuất hiện nhỏ lẻ trước đó. Theo sáng kiến theo dõi tình hình chiến lược Biển Đông SCSPI có trụ sở tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc, Không quân Mỹ thực hiện 36 chuyến bay do thám trên Biển Đông trong tháng 6, giảm một nửa so với 72 chuyến trong tháng 5. Trong khi đó, tần suất các chuyến bay trinh sát trên Biển Hoa Đông của Mỹ gia tăng đáng kể trong tháng 6 so với các đợt xuất hiện nhỏ lẻ trước đó. 22 lượt trinh sát cơ Mỹ hoạt động trên Biển Hoa Đông tháng trước, gồm máy bay cảnh báo sớm E-3B, máy bay trinh sát điện tử AC-135U, cùng máy bay trinh sát không người lái MQ-4C và RQ-4. SCSPI cho biết một trinh sát cơ RC-135U của Mỹ hôm 3 tháng 6 đã bay vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ mà Trung Quốc đơn phương thiết lập trên Biển Hoa Đông. Chiếc RC-135U này cất cánh từ căn cứ Canada ở Okinawa, Nhật Bản, bay vào Biển Hoa Đông trước khi di chuyển trên hướng Tây và áp sát vào Trung Quốc. Quân đội Mỹ cũng thực hiện một số chuyến bay trinh sát quanh đảo Đài Loan. Một máy bay tuần thám săn ngầm B-8A của Hải quân Mỹ hồi tháng 6 cất cánh từ Okinawa, bay qua biển Đài Loan theo hướng Bắc Nam. Đây là lần đầu tiên một chiếc B-8A bay theo hành trình này từ khi được triển khai tại Tây Thái Bình Dương năm 2013. Bộ Quốc phòng Mỹ chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về những thông tin trên. Vào ngày 5 tháng 7 vừa qua, Cơ quan Giám sát Không gian mạng của Trung Quốc cho biết họ đang điều tra nhà tuyển dụng trực tuyến Zipin.com và các công ty quản lý ứng dụng gọi xe tải là Huochebang và Yunmanman. Sau Didi, Cơ quan Giám sát Không gian mạng của Trung Quốc cho biết họ đang điều tra nhà tuyển dụng trực tuyến Zipin.com và các công ty quản lý ứng dụng gọi xe tải là Huochebang và Yunmanman. Hai ứng dụng này là các công ty con của Food Truck Alliance vừa được niêm yết tại New York. Bên cạnh đó, Boss Zipin, một nền tảng tuyển dụng trực tuyến được hỗ trợ bởi gã khổng lồ công nghệ Tencent, được niêm yết trên Nasdaq, cũng là mục tiêu của Cơ quan Giám sát Không gian mạng Trung Quốc. Cuộc đàn áp quy định mới nhất diễn ra sau khi cơ quan này ra lệnh cho các cửa hàng ứng dụng của Trung Quốc gỡ bỏ ứng dụng gọi xe Didi, vài ngày sau khi công ty này phát hành lần đầu ra công chúng ở Mỹ. Cơ quan quản lý cáo buộc Didi đã thu thập bất hợp pháp thông tin cá nhân người dùng và yêu cầu công ty khắc phục sự cố.
Thưa quý vị, 3 giáo viên ở thành phố Phúc Châu thuộc tỉnh Giang Tô, miền Đông Trung Quốc mới đây đã tiết lộ những bí quyết trong cách thức giảng dạy nhằm giúp vùng đất này trở thành nơi sản sinh ra các nhân tài cho Trung Quốc từ thời cổ đại đến nay. Được mệnh danh là quê hương của nhân tài từ thời cổ đại, thành phố Phúc Châu thuộc tỉnh Giang Tô, Trung Quốc là nơi sản sinh ra nhiều học giả nổi tiếng cũng như các công trình văn hóa kinh điển. Đáng chú ý nhất là quận Lợi Xuyên của thành phố, một bầu không khí văn hóa đặc trưng vẫn tồn tại ở đây với hàng loạt các nhân tài mới liên tục xuất hiện trong khu vực này. Bí mật đằng sau hiện tượng đó có thể bắt nguồn từ những triết giáo dục đang được 3 trong số nhiều giáo viên của thành phố nắm giữ. Ông Mei Gofu, một giáo viên tiếng Trung, hiện đang giảng dạy ở trường trung học cơ sở số 1 Lợi Xuyên trong suốt 11 năm qua cho biết, ông luôn không ngừng nỗ lực trong việc thu nhận nhân tài và giáo dục họ mỗi khi có thế hệ học sinh mới theo học tại trường và tin rằng đây là một trong những truyền thống đặc trưng của trường. Trong khi đó, Jowin công tác tại trường từ năm 2003 đã rất tự hào về việc giảng dạy các kỹ năng thực tế giúp các em phát triển toàn diện. Với những kỹ năng này, ông mong muốn sẽ có thể hỗ trợ các em có một khởi đầu tốt nhất cho cuộc sống và trang bị mọi thứ để thành công. Học sinh có thể học rất nhiều về các kỹ năng thực hành này và có được kiến thức thực tế mà trong sách vở không thể có được. Song song đó, ông Wang Kai-chiu, giáo viên phụ trách giáo dục sức khỏe tâm lý của trường, lại cho rằng việc giúp học sinh giải quyết vấn đề cũng hỗ trợ rất nhiều trong việc phát triển và hình thành tính cách của các em. Sau gần 5 năm xây dựng, Trung Quốc sắp mở cửa bảo tàng về thiên văn học lớn nhất thế giới tại thành phố Thượng Hải, dự kiến sẽ chính thức diễn ra vào ngày 18 tháng 7 tới. Tọa lạc tại khu bờ biển Liên Giang của thành phố Thượng Hải, viện bảo tàng có diện tích hơn 38.000 m2. Nhìn từ trên cao, bảo tàng giống như hai hành tinh có thể kết nối với nhau thông qua một quỹ đạo với một tòa nhà hình khối cầu ở một bên và bên kia là tòa nhà khối cầu dựng ngược. Ông Lin Quynh, giám đốc trung tâm nghiên cứu của viện bảo tàng cho biết phần lớn các viện bảo tàng thiên văn trên thế giới trồng khoảng trên dưới 20.000 m2. Vì vậy, viện bảo tàng này có thể nói là lớn nhất thế giới. Chúng tôi đang tích cực làm việc với các viện bảo tàng khác để phổ biến kiến thức về thiên văn rộng ra hơn. Quý vị thân mến, sau khi Facebook, Google và Twitter bày tỏ sự lo ngại về cuộc đàn áp mới tại Hồng Kông đối với việc chia sẻ dữ liệu cá nhân, thuật ngữ gọi là doxing, mới đây, Đặc khu trưởng Hồng Kông bà Carrie Lam cho biết đề xuất thay đổi luật bảo mật này chỉ nhắm vào các hành vi doxing bất hợp pháp, đề cập đến việc chia sẻ dữ liệu cá nhân của mọi người mà không có sự đồng ý của họ. Sau khi hàng loạt công ty công nghệ lớn như Google và Twitter bày tỏ sự lo ngại về cuộc đàn áp mới tại Hồng Kông đối với việc chia sẻ dữ liệu cá nhân, thuật ngữ gọi là doxing, Đặc khu trưởng Hồng Kông bà Carrie Lam đã lên tiếng về vấn đề này. Theo đó, bà cho biết đề xuất thay đổi luật bảo mật này chỉ nhắm vào các hành vi doxing bất hợp pháp, đề cập đến việc chia sẻ dữ liệu cá nhân của mọi người mà không có sự đồng ý của họ. Đồng thời, bà cũng kêu gọi phụ huynh, giáo viên và các nhà lãnh đạo tôn giáo quan sát hành vi của thanh thiếu niên và báo cáo những người vi phạm pháp luật cho chính quyền. Hồng Kông đã có một sự thay đổi nhanh chóng kể từ khi Trung Quốc áp đặt luật an ninh quốc gia, đưa ra những thay đổi đối với hệ thống chính trị của nước này nhằm giảm bớt sự tham gia dân chủ và trừng phạt những người bị coi là không trung thành với Bắc Kinh. Kể từ khi luật an ninh được đưa ra, những người chống đối chính phủ nổi bật nhất đã bị bỏ tù hoặc bỏ trốn ra nước ngoài. Những người chỉ trích nói rằng đạo luật này đã bóp chết các quyền và tự do trên diện rộng của thành phố, trong khi những người ủng hộ cho rằng nó đã khôi phục lại sự ổn định sau một thời gian dài chìm trong các cuộc biểu tình. Vào ngày 6 tháng 7 vừa qua, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố Moscow ủng hộ cách tiếp cận của ASEAN đối với vấn đề Myanmar khi các bên phản đối sự can thiệp từ bên ngoài và các lệnh cấm vận. Ông cho rằng một số hãng truyền thông diễn dịch méo mó về cách tiếp cận của Nga cùng các nước ASEAN về tình hình Myanmar. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã ủng hộ cách tiếp cận của ASEAN đối với vấn đề Myanmar. Cụ thể, ông cho biết vai trò lãnh đạo của ASEAN đối với vấn đề Myanmar được ủng hộ vô điều kiện từ Nga. Đồng thuận 5 điểm đạt được nhờ nỗ lực chung của các nước ASEAN phù hợp với quan điểm của Nga. Đồng thuận 5 điểm về vấn đề Myanmar bao gồm chấm dứt bạo lực, đối thoại mang tính xây dựng, chọn một đặc phái viên ASEAN phụ trách đối thoại, cung cấp viện trợ và cho phép đặc phái viên đến Myanmar. Trả lời phỏng vấn trên tờ Rakyat Merdeka, ông Lavrov cho biết Nga hoàn toàn chia sẻ các quan điểm này, đồng thời nhấn mạnh nhu cầu chấm dứt bạo lực và các bên kiềm chế để thiết lập đối thoại nhằm ổn định tình hình. Tại Anh, vừa qua thì một người đàn ông ở nước này đã tung ra 4 bức ảnh mà anh cho là vật thể bay không xác định UFO lơ lửng trên bờ biển Anh trước khi nó đột ngột biến mất. Người đàn ông này cho biết UFO hình tam giác phát sáng chuyển động lên xuống rất chậm trước khi đột ngột biến mất trong 10 giây.
Mới đây, anh Matthew Evans, 36 tuổi, chỉ kịp chụp được 4 bức ảnh về thứ mà anh cho là vật thể bay không xác định UFO lơ lửng trên bờ biển Anh trước khi nó đột ngột biến mất. Anh cho biết, UFO hình tam giác phát sáng chuyển động lên xuống rất chậm trước khi đột ngột biến mất trong 10 giây. Anh đã bị sốc khi nhìn thấy một UFO rất lớn lơ lửng phát sáng trên bờ biển Devon. Vật thể này bay lơ lửng, khẽ lên xuống trên không trung trước khi lao xa ra rồi biến mất nhanh như chớp trong 10 giây. Anh Matthew đã phát hiện ra điều này một cách tình cờ khi nhìn ra biển từ cửa sổ trên tầng cao nhất trong ngôi nhà của anh vào tuần trước. Sau đó, anh đã đăng những bức ảnh mà anh chụp được lên mạng xã hội và thu hút sự chú ý cũng như bình luận của nhiều người. Một số người tin rằng đây là bằng chứng cho thấy người ngoài hành tinh đã đến thăm trái đất và đề nghị mở cuộc điều tra về khả năng này. Theo ông István Lang, Giám đốc Cơ quan Quản lý nước quốc gia Hungary, hàng tấn rác thải từ các nước láng giềng đã được con sông Tisza mang vào Hungary, gây ra nhiều vấn đề về môi trường cũng như khiến chính phủ nước này đau đầu trong việc tìm biện pháp giải quyết khối lượng rác thải trên. Sông Tisza là một trong những sông chính ở Đông Âu, thượng nguồn ở Ukraine, chảy qua Hungary và đổ vào sông Danube ở Serbia. Vào năm 2020, Hungary thu gom được tổng cộng 2.600 mét khối rác thải theo dòng nước của sông Tisza vào đất nước này. Theo ông István Lang, Giám đốc Cơ quan Quản lý nước quốc gia Hungary, ô nhiễm rác thải nhựa tại Hungary đa phần do các nước láng giềng gây ra, mặc dù trong dòng sông cũng có rác thải từ trong nước. Nhưng ông Lang cho rằng đây là vấn đề quốc tế nói chung và là vấn đề trong việc xử lý rác thải của Ukraine nói riêng. Trước đó, Tổng thống Hungary Viktor Orbán đã lên tiếng kêu gọi các nước láng giềng cùng giải quyết vấn đề này. Phía Ukraine đã đưa ra một số lời biện minh, nhưng lại không đưa ra bất kỳ một giải pháp triệt để nào cho vấn đề ô nhiễm. Đồng thời, ông Orbán cũng yêu cầu Ukraine và Romania ngừng xả rác vào hai con sông lớn chạy qua Hungary là Tisza và Zamos, sau khi lũ lụt mang theo hàng tấn rác thải từ hai quốc gia này vào Hungary. Tuy nhiên, Bộ trưởng Bộ Môi trường và Tài nguyên Thiên nhiên Ukraine, ông Ruland Stritlet, cho biết vấn đề chính nằm ở con người, nên họ không thể ngăn chặn sự xuất hiện của các bãi rác mới. Đến nay, mặc dù chính phủ Hungary đã nỗ lực đưa ra nhiều chính sách nhằm giảm thiểu việc buộc phải tiếp nhận rác thải từ các nước láng giềng, cũng như giải quyết các vấn đề rác thải trong nước, nhưng kết quả vẫn còn bỏ ngỏ. Giới chức Ethiopia thông báo đã bắt đầu triển khai giai đoạn 2 trong kế hoạch tích nước cho đập thủy điện Đại Phục Hưng, con đập lớn nhất châu Phi. Song việc này cũng châm ngòi cho những căng thẳng giữa Ethiopia và các nước vùng hạ lưu là Ai Cập và Sudan trong bối cảnh cuộc họp của Hội đồng Bảo an về các tranh cãi liên quan đến đập Đại Phục Hưng sắp được diễn ra. Mới đây, chính phủ Ethiopia đã tiếp tục tiến hành tích trữ thêm 13,5 tỷ mét khối nước trong đợt tích trữ nước thứ hai cho đập thủy điện Đại Phục Hưng. Quá trình tích nước cho con đập này đã bắt đầu từ năm ngoái và đạt 4,9 tỷ mét khối vào tháng 7 2020. Ngay sau đó, Ai Cập đã chỉ trích hành động của Ethiopia là vi phạm luật pháp và chuẩn mực quốc tế, khi đơn phương điều chỉnh dự án được xây dựng trên lưu vực chung của các con sông quốc tế. Trước đó, hồi tháng 5 2021, Sudan đã lên tiếng cảnh báo sẵn sàng kiện công ty xây dựng con đập và chính phủ Ethiopia nếu nước này tiến hành giai đoạn tích nước tiếp theo. Tuy nhiên, Ethiopia lại cho rằng đây là giai đoạn quan trọng của dự án nên không thể trì hoãn và sẽ tiến hành bất chấp có đạt được thỏa thuận với các nước trong khu vực hay không. Tiến trình đàm phán về vấn đề trữ nước và vận hành đập thủy điện Đại Phục Hưng giữa ba nước đã bị đình trệ từ tháng 4 do phía Ethiopia không chấp thuận một số đề xuất của Sudan và Ai Cập. Dự kiến một cuộc họp thảo luận về tranh cãi giữa các bên liên quan đến đập thủy điện này do Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc chủ trì, dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày 8 tháng 7 theo đề xuất của Tunisia. Đập thủy điện Đại Phục Hưng có chiều cao 145 m, được xây dựng từ năm 2011 trên nhánh sông Nin xanh, một trong hai phụ lưu chính của sông Nin, và trở thành nguồn cung cấp nước và điện thiết yếu cho hàng chục quốc gia ở Đông Phi với khả năng tích nước lên đến 74 tỷ mét khối. Vào ngày 5 tháng 7 vừa qua, Venezuela đã tổ chức kỷ niệm ngày độc lập bằng một cuộc diễu hành quân sự. Sự kiện còn có sự tham dự của Tổng thống Nicolas Maduro. Sự kiện diễn ra trong bối cảnh nước Cộng hòa này đang bị chia cắt bởi sự chia rẽ chính trị và khủng hoảng kinh tế. Phe đối lập gọi nguyên thủ quốc gia là nhà độc tài vì cáo buộc ông gian lận trong cuộc bầu cử năm 2018. Ngày kỷ niệm ngày độc lập của Venezuela năm nay diễn ra trong không khí không mấy hào hứng, phần vì dịch bệnh, phần vì người dân nước này đang bất mãn với chính phủ. Trong đó, phe đối lập Venezuela gọi Tổng thống Nicolas Maduro là nhà độc tài vì cáo buộc ông gian lận trong cuộc bầu cử năm 2018.
Đáp lại, ông Maduro cũng lên án áp lực trừng phạt của nhiều quốc gia đối với chính phủ của ông và hứa rằng trong tương lai ông sẽ đạt được nhiều bước tiến trong công cuộc phát triển nền kinh tế. Lễ kỷ niệm 210 năm độc lập là dấu hiệu cam kết cho việc khôi phục sự thịnh vượng xã hội chủ nghĩa, vốn được tạo ra bởi cuộc cách mạng Bolivar, trả lại sự thịnh vượng kinh tế cho đất nước chúng ta, vượt qua các lệnh trừng phạt của quốc tế và tìm ra hướng phát triển bền vững và mạnh mẽ. Mỹ, Liên minh châu Âu và Canada cho biết họ sẽ sẵn sàng đàm phán lại các biện pháp trừng phạt nếu các cuộc đàm phán giữa chính quyền và phe đối lập dẫn đến các cuộc bầu cử minh bạch. Thưa quý vị, khoảng 800 đến 1.500 doanh nghiệp trên khắp thế giới bị tấn công bằng mã độc tống tiền trong thời gian gần đây. Dữ liệu của công ty công nghệ Kaseya có trụ sở tại Mỹ cho biết. Ông Brett Vukola, CEO của công ty Kaseya có trụ sở tại bang Florida cho biết, rất khó để nắm bắt được phạm vi các cuộc tấn công mã độc xảy ra vào thứ Sáu tuần trước, bởi các đối tượng bị nhắm tới chủ yếu là khách hàng của Kaseya. Kaseya là công ty chuyên cung cấp các công cụ phần mềm cho những cửa hàng buôn bán, công ty hỗ trợ dịch vụ Back Offline cho các khách hàng nhỏ và trung bình, nhưng đơn vị không có bộ phận IT đủ mạnh để điều hành công việc kinh doanh. Một trong những công cụ trên đã bị đánh sập vào thứ Sáu tuần trước. Sau khi các hacker xâm nhập vào hàng trăm công ty tại 5 châu lục, phần lớn những công ty bị ảnh hưởng có quy mô nhỏ và trung bình, như văn phòng nha khoa hoặc kế toán. Các công việc kinh doanh bị gián đoạn nghiêm trọng hơn, như tại Thụy Điển khi hàng trăm siêu thị phải tạm ngưng làm việc vì gặp vấn đề với hệ thống giao dịch tiền mặt, hay tại New Zealand, nơi các trường học và trường mẫu giáo phải chuyển sang làm việc bằng hình thức offline. Các hacker đứng ra nhận trách nhiệm vụ tấn công đã đòi 70 triệu đô la để họ khôi phục như cũ. Những tổ chức bị ảnh hưởng, mặc dù họ cho biết có thể thương lượng lại về giá cả bằng các cuộc trao đổi riêng tư. Ông Vukola, CEO của Kaseya, từ chối cho biết họ sẵn sàng làm việc cùng các nhóm hacker hay không. Hiện các cơ quan chức năng cũng chưa cho biết họ sẽ bắt tay điều tra hay không và khi nào thì làm. Theo thỏa thuận mới đạt được, Israel sẽ đưa cho Hàn Quốc 700.000 liều vaccine Pfizer sắp hết hạn để nước này có thể sử dụng ngay. Bù lại, Hàn Quốc sẽ trao cho Israel lượng vaccine tương tự cũng của Pfizer vào tháng 9 và tháng 10 năm nay. Bộ Y tế Hàn Quốc thông báo những ngày gần đây, họ ghi nhận hơn 1.000 ca nhiễm mới trong 24 giờ đồng hồ, con số cao nhất kể từ đầu năm. Trong thỏa thuận trao đổi vaccine mà hai chính phủ công bố, Hàn Quốc sẽ nhận 700.000 liều Pfizer sắp hết hạn từ Israel để có thể sử dụng ngay. Họ sẽ trả lại Israel con số tương tự vaccine Pfizer vào tháng 9 và tháng 10. Hiện nay Hàn Quốc đã tiêm chủng hết số lượng vaccine mình có và vẫn cần thêm nhiều hơn nữa trong bối cảnh các nguồn cung thiếu hàng. Sau khi thỏa thuận được công bố, Thủ tướng Israel Naftali Bennett nói đây là thỏa thuận hai bên cùng hài lòng. Cùng nhau, chúng ta có thể chiến thắng đại dịch. Giám đốc cơ quan phòng chống dịch bệnh của Hàn Quốc, ông Jeong Eun-kyung, cho biết thỏa thuận trên sẽ giúp Hàn Quốc tăng tốc chương trình tiêm chủng và hướng tới những đối tượng làm việc thường xuyên phải tiếp xúc với nhiều người. Theo một cuộc thăm dò gần nhất, thì có đến hơn 48% người dân Brazil đánh giá chính phủ của Tổng thống Bolsonaro là kém cỏi, tăng lên rất nhiều so với con số 35,5% trong cuộc khảo sát tương tự vào tháng 2 năm nay. Sự thất vọng với chính phủ của ông Bolsonaro chủ yếu liên quan đến thất bại trong phòng chống Covid-19 và mới đây, Thượng viện quyết định điều tra việc chính phủ đã đối phó với đại dịch như thế nào để khiến cho Brazil bây giờ đã leo lên vị trí thứ hai thế giới về số người tử vong chỉ sau Mỹ. Khi cuộc điều tra ở Thượng viện đang được tiến hành, Tổng thống Brazil Bolsonaro đã bác bỏ mọi cáo buộc vi phạm liên quan đến hợp đồng mua 20 triệu liều vaccine hồi tháng 2 trị giá 316 triệu đô la. Vào cuối tuần trước, hàng ngàn người Brazil và một số nơi khác trên thế giới đã xuống đường phản đối ông Bolsonaro về đối phó Covid-19, cũng như yêu cầu mua thêm vaccine để tăng tốc chương trình tiêm chủng. Cũng theo cuộc thăm dò của hãng CNT-MDA, ngoài việc số người chỉ trích tăng, số người ủng hộ ông Bolsonaro cũng giảm, hiện chỉ còn 27,7% so với con số 32,9% vào tháng 2. Vào ngày 6 tháng 7 vừa qua, cựu Phó Thủ tướng kiêm lãnh đạo đảng Tự do FPO, cực hữu của Áo Hans Christian Streich đã bị đưa ra xét xử với cáo buộc tham nhũng. Đây là vụ bê bối chính trị lớn nhất tại nước này thời kỳ sau chiến tranh. Mới đây, cựu Phó Thủ tướng kiêm lãnh đạo đảng Tự do FPO, cực hữu của Áo Hans Christian Streich đã bị đưa ra xét xử. Ông bị cáo buộc tham nhũng. Ông Streich, một trong những lãnh đạo cực hữu hàng đầu ở châu Âu, đã buộc phải từ chức Phó Thủ tướng Áo năm 2019 sau khi tuần báo Der Spiegel của Đức công bố một đoạn video ghi lại cảnh ông Streich và Phó Chủ tịch FPO Johann Gudenus gặp một phụ nữ được cho là cháu gái một nhân vật có ảnh hưởng chính trị tại Nga.
Cuộc gặp này diễn ra vào năm 2017, không lâu trước cuộc bầu cử tại Áo. Trong đoạn video, ông Strait được cho là đã đề nghị giúp một công ty giành được các hợp đồng công để đổi lấy sự hỗ trợ tài chính và chính trị từ doanh nghiệp này. Vụ bê bối mang tên Ibiza Gate đã dẫn đến cuộc điều tra sâu rộng về tham nhũng. Ông Strait bị đưa ra xét xử với các cáo buộc giúp sửa một điều luật theo đề nghị của ông Carter Group-Miller, một nhà tài trợ của FPO, trong thời gian ông giữ chức phó thủ tướng trong chính phủ liên minh giữa đảng này với đảng Nhân dân Áo, OVP. Một vụ bê bối đáng xấu hổ khác, thưa quý vị, vừa qua tướng quân đội 2 sao Hàn Quốc bị bắt vì lạm dụng nữ cấp dưới, đánh dấu vụ phạm tội mới nhất khiến quân đội chao đảo. Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Boo Sung-chan cho biết sẽ có hành động thích hợp sau khi điều tra kỹ lưỡng và sẽ cung cấp hỗ trợ pháp lý cho nạn nhân. Sự việc của tướng quân đội 2 sao Hàn Quốc diễn ra chỉ một tháng sau khi tư lệnh không quân Lee Song-yeon nhận trách nhiệm và từ chức sau vụ một nữ trung sĩ tự sát vì bị đồng đội lạm dụng. Tại Triều Tiên, trong một đoạn video do hãng thông tấn chính thức của Triều Tiên KCNA cung cấp, một trường mẫu giáo ở Bình Nhưỡng đang sử dụng các công cụ đa phương tiện để dạy ngoại ngữ cho học sinh mẫu giáo. Đây là cách mà các nhà trường ở Triều Tiên đã áp dụng các phương pháp sư phạm mới để thu hút trẻ em học ngoại ngữ một cách hiệu quả hơn. Trong một đoạn video do hãng thông tấn chính thức của Triều Tiên KCNA cung cấp, các học sinh mẫu giáo đang xem một đoạn phim hoạt hình để học tiếng Anh, lặp đi lặp lại các lời chào bằng việc khi hát và nhảy trong lớp. KCNA cho biết nhà trường đã áp dụng các phương pháp sư phạm mới để thu hút trẻ em tốt hơn. Theo một giáo viên tại trường mẫu giáo Trang Quang, nước này đang sản xuất các nội dung đa phương tiện để dạy tiếng Anh cho học sinh. Những bộ phim hoạt hình dành cho trẻ em bằng tiếng Anh có chủ đề quen thuộc với cuộc sống hàng ngày của trẻ em. Do đó, hình thức này được các em học sinh cũng như phụ huynh yêu thích. Triều Tiên đã áp dụng hệ thống giáo dục bắt buộc phổ cập 12 năm, bao gồm 1 năm mẫu giáo, 5 năm tiểu học, 3 năm trung học cơ sở và 3 năm trung học phổ thông. Trong năm 2020, các công ty viễn thông của Campuchia phải đối mặt với 2 thách thức: Covid-19 và việc chính phủ rút giấy phép triển khai mạng viễn thông 5G với một số đơn vị. Đến nay thì chính phủ Campuchia vẫn chưa quyết định công ty nào sẽ được quyền triển khai 5G tại quốc gia này. Lo ngại về việc sẽ lãng phí và không hiệu quả khi các nhà mạng mỗi đơn vị triển khai một cơ sở hạ tầng 5G khác nhau, nên các nhà quản lý nước này đã rút giấy phép thử nghiệm 5G với hàng loạt đơn vị. Điều này diễn ra mặc dù các đơn vị đều thông báo quá trình thử nghiệm của họ đã diễn ra thành công. Một năm sau, thị trường 5G vẫn đang chờ các quyết định cuối cùng của chính phủ về chính sách cũng như kế hoạch cho tương lai. Rất ít hy vọng có thể đạt được điều này trước năm 2022. Hiện nay, các nhà mạng chính trong nước vẫn tiếp tục đầu tư và nâng cấp mạng LTE cũ và sẵn sàng chuyển đổi thành 5G khi có yêu cầu. Lúc đó, các cơ sở hạ tầng này sẽ nhanh chóng được triển khai và giúp cho các ứng dụng và dịch vụ mới được tương thích. Hiện nay, điều khiến nhiều người quan tâm là chính phủ Campuchia sẽ chọn nhà thầu nào để phát triển mạng 5G trong nước, một công ty từ Trung Quốc hay một công ty từ phương Tây. Theo Hội đồng Hành động vì người khuyết tật Campuchia DAC, cơ quan phát triển của Liên Hiệp Quốc UNDP đánh giá nước này là một trong những quốc gia dẫn đầu thế giới về trao quyền, cũng như có các chính sách bình đẳng với người khuyết tật. Trong cuộc gặp mới đây với ông Emcham Makara, Bộ trưởng các vấn đề xã hội của chiến binh và thanh niên Campuchia, ông Ned Bareford, đặc phái viên của Cơ quan Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP đã đánh giá cao các chính sách đối với người khuyết tật của Campuchia khi nó tiến bộ hơn theo từng ngày. Ông Bareford miêu tả Campuchia là quốc gia nằm trong top đầu thế giới về trao quyền cho người khuyết tật và cam kết không ai bị bỏ lại trong xã hội. Ông Bareford cam kết mặc dù Covid-19 khiến phải phong tỏa nhiều nơi, nhưng cũng sẽ không ngăn cản hợp tác giữa Campuchia và những tổ chức quốc tế. UNDP sẽ tiếp tục giúp đỡ nước này trong việc dạy nghề và cải thiện đời sống người khuyết tật. Thay mặt chính phủ và người dân Campuchia, Bộ trưởng Emcham Makara cảm ơn UNDP và các tổ chức quốc tế để giúp đỡ trong thời gian qua. Ông cam kết Campuchia sẽ phấn đấu không ngừng nghỉ vì công bằng xã hội và tiến tới một xã hội thịnh vượng với tất cả. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.